nhân dịp này thiếu có bài cầu cổ để tôn vinh Chúa. Ngào ngạt niềm vui, cuộc sống không còn
còn là biển khổ đầy chơi. Những giọt nước mắt đã được Chúa thay bằng niềm hân hoan vui thỏa. Nếu xuân đến rồi đi, hoa tươi để rồi tàn heo, thì Chúa là mùa xuân muôn thuở chẳng phai tàn. Mùa xuân về hân hoan bao khúc hát, xôn xao tâm hồn những ước nguyện đầu năm. Trước mặt trải dài là những ngày tháng tương lai, đường đời muôn dặm có cả hoa hồng lẫn gai góc. Thì xin có Chúa đồng hành trên muôn lối, xin có Chúa đi cùng trên ngõ hẹp đời con. Vì Ngài là Chúa của cả muôn loài vạn vật, Chúa của mùa xuân buồn hạnh phúc muôn đời. Xin mùa xuân tràn hương hoa cho tình người khởi sắc, xin Chúa xuân về ấm lại tình thương. Gió xuân lấy cánh mai vàng, Chúa xuân ngự trị ngập tràn.